tuổi đời gần 300 năm, là cửa ô duy nhất còn tồn tại trong 5 cửa ô của Hoàng thành Thăng Long xưa, ghi dấu nhiều sự kiện lịch sử trọng đại. Ô Quan Trưởng, cửa ô duy nhất còn tồn tại của Hoàng thành Thăng Long xưa. Ô Cầu Giấy, ô Cầu Dền, ô Chợ Dừa, ô Lương Mác, Quan Trưởng là 5 cửa ô của Hoàng thành Thăng Long xưa. Trải qua chiến tranh giặc giã, hiện tại chỉ còn duy nhất ô Quan Trưởng tồn tại cho đến ngày nay. Theo tài liệu lịch sử còn lưu lại, ô Quan Trưởng được xây dựng vào năm Cảnh Hưng thứ 10, 1749, đến năm Gia Long thứ 3, 1817 được xây dựng lại và giữ nguyên kiểu cách đến ngày nay. Toàn bộ ô Quan Trưởng có chiều rộng 20 m, chiều dài 7 m, xây bằng đá và gạch vồ loại lớn, tương tự như gạch xây tường ở Văn Miếu Quốc Tử Giám. Ô Quan Trưởng được xây dựng theo kiến trúc vọng lâu gồm 2 tầng. Tầng dưới gồm 3 vòng cửa, cửa chính ở giữa cao tới 3 m, rộng gần 3 m, 2 cửa phụ hai bên, mỗi cửa rộng 1,65 m, cao 2,5 m. Tầng trên có vọng lâu 4 mái, thu nhỏ vào vị trí ở giữa, có đường chạy xung quanh. Mé ngoài có lan can trang trí các hình lục lăng, tứ giác hay hoa thị. 2 cánh cửa gỗ dày và kiên cố, cho đến giờ vẫn còn hoạt động tương đối tốt, có thể mở ra đóng vào dễ dàng. Tất nhiên, hiện tại nó thường xuyên duy trì ở trạng thái mở. Tại đây còn có một tấm bia lệnh cấm trừ tệ do Tổng đốc Hoàng Diệu và Tuần phủ Hoàng Văn Xứng lập, với nội dung cấm lý dịch các thôn, phường gây khó dễ, sách nhiễu dân chúng khi họ có việc nhà hoặc đi buôn bán, làm ăn trên sông, ở chợ. Nếu sự việc được phát hiện sẽ bị trừng trị nghiêm khắc. Lối dẫn lên vọng lâu là một cánh cửa nhỏ và thấp. Muốn lên được vọng lâu phải khom người để bước qua cánh cửa này và di chuyển khéo léo trên những bậc thang tương đối nhỏ hẹp. Trước đây, ô Quan Trưởng được bố trí lính canh gác, đảm bảo sự an toàn cho người dân trong thành. Hiện tại, người dân lại đang trông coi để đảm bảo di tích này không bị xâm hại. Tí nữa phải quét dọn đá nhé, bừa bãi, làm mình làm theo cái tâm linh của mình. Chú thì năm nay là hơn 70 rồi, thế bây giờ là chú làm được đến đâu chú làm, trời cho chú khỏe thì chú phục vụ cho đến nơi đến chốn. Nếu mà trời bắt tội chú phải chịu, lúc ấy thì người khác người ta sẽ đảm nhiệm thay cho chú. Đông Hà Môn là tên gọi chính xác nhất của di tích cửa ô, nhưng nhân dân vẫn thường gọi là ô Quan Trưởng do những chuyện truyền tụng từ lâu. Chuyện thứ nhất, vào cuối đời Lê có ông quan trưởng Ấn về hưu lập dinh ở cạnh cửa ô này, vậy nên người ta tiện miệng gọi là ô Quan Trưởng. Chuyện thứ hai, vào thời Nguyễn có một viên quan trưởng cơ chỉ huy kiểm soát ở cửa ô, mọi thuyền bè ghé đến đều phải qua trình báo quan trưởng ấy và người ta quen miệng gọi là ô Quan Trưởng. Chuyện thứ ba, nhiều người biết đến nhất là vào năm 1873, Pháp đánh thành Hà Nội lần thứ nhất, có viên quan trưởng vệ cùng toàn thể binh lính dưới quyền đã chiến đấu kiên cường và hy sinh anh dũng tại cửa ô này. Nhân dân gọi tên ô Quan Trưởng để tưởng nhớ người chiến đấu hy sinh cho Hà Nội. Không chỉ là một trong số ít những di tích lịch sử còn tồn tại gần như nguyên vẹn, ô Quan Trưởng còn là một phần của cuộc sống hiện đại, là một hình ảnh quen thuộc của người dân quận Hoàn Kiếm nói riêng và Hà Nội nói chung.